Nếu như ngày nay những khẩu súng phun lửa đã không còn quá xa lạ với chúng ta, thì bất ngờ thay, từ những năm 700-800, người Hy Lạp đã có những khẩu súng phun lửa thậm chí còn lợi hại hơn ngày nay. Bởi vì không thể bị dập tắt, nên chúng còn được gọi là hơi thở của rồng. Trận chiến năm 678 giữa hải quân Hy Lạp và hạm đội Ả Rập xâm lược. Khi ấy, tưởng chừng như với quân lực gấp hàng chục lần, đội quân Trung Đông có thể dễ dàng nuốt chửng cả châu Âu, thì bất ngờ quân đội Byzantine lại sử dụng một công nghệ bí ẩn, đó là một loại súng phun lửa kỳ lạ. Khi ngọn lửa nó phóng ra, không thể dập tắt bằng bất cứ thứ gì. Nó không chỉ không sợ nước mà còn cháy to khi tiếp xúc với nước, gặp vật liền dính ngay vào. Ngọn lửa rất mạnh và cực khó dập tắt. Vào khoảng năm 670 sau công nguyên, đế chế Ả Rập khuếch trương nhanh chóng đã thành lập một hạm đội hung hãn. Năm 678, hạm đội khổng lồ này xông thẳng vào kinh đô Constantinople của Byzantine, định nuốt chửng con cá nhỏ này một phát vào bụng, rồi phóng thẳng vào châu Âu để càn quét châu Âu. Tuy nhiên, lửa Hy Lạp đã xuất hiện và xoay chuyển hoàn toàn cán cân cuộc chiến. Vũ khí kỳ lạ. Vào ngày 25 tháng 6, một vài ngày sau khi vây thành, hạm đội Ả Rập đã phát động một cuộc tổng tấn công vào thành Constantinople. Hải quân Byzantine chỉ thả một số thuyền nhỏ ra khiêu chiến, nhưng khi thuyền nhỏ đến gần thì bất ngờ bắn ra những ngọn lửa kỳ lạ. Ngọn lửa lan ngay vào chiến thuyền lớn của hạm đội Ả Rập và nhanh chóng bốc cháy dữ dội. Ngọn lửa rơi xuống biển cũng không dập tắt được. Ngược lại, nó còn bùng cháy dữ dội hơn và vồ lấy các chiến thuyền khác như một con rắn. Người Ả Rập lúc đó thật kinh hoàng, họ chưa từng thấy lửa nào có thể cháy được trong nước. Đây chẳng phải là pháp thuật sao? Đợi đến khi họ định thần lại thì 2/3 số chiến thuyền đã bị thiêu rụi. Chỉ huy hạm đội Ả Rập là Pharaoh vội vã ra lệnh rút lui nhưng đã quá muộn. Trong cuộc chạy trốn cuống cuồng, họ đã bị truy kích bởi hải quân Byzantine, cuối cùng gần như bị tiêu diệt hoàn toàn. Quân đội Ả Rập phải chịu thất bại thê thảm nhất kể từ đầu cuộc thánh chiến và buộc phải ký hiệp ước hòa bình kéo dài 30 năm với Byzantine. Quân đội Ả Rập khiếp sợ gọi thứ vũ khí ma thuật này là lửa Hy Lạp, vì người Byzantine nói tiếng Hy Lạp vào thời điểm đó. Người Byzantine tự gọi đó là lửa hải dương. Công thức chế tạo ra loại lửa này được cho là của một người thợ thủ công Syria tên là Galenikos, bất ngờ dành tặng cho hoàng đế Byzantine chỉ vài năm trước khi cuộc chiến này xảy ra. Cùng với một loại dầu đen bí ẩn có khả năng tạo ra ngọn lửa không thể bị dập tắt. Tuy nhiên, sau đó người thợ thủ công Syria này đột ngột biến mất và từ đó lai lịch thật sự của anh ta mãi mãi trở thành bí ẩn không có lời giải. Byzantine được xây dựng trở thành một đất nước ôn hòa và thiện lương, họ không bao giờ gây chiến với quốc gia khác. Vì vậy, mặc dù hoàng đế Byzantine vô tình đoạt được thứ lửa kỳ lạ này, ông không có tham vọng thống trị thế giới, ông chỉ cất giấu nó phòng khi khẩn cấp. Công thức chế tạo được bảo mật tuyệt đối, ông cũng không cho phép có văn tự nào ghi chép lại công nghệ này vì sợ rằng kẻ xấu có thể lợi dụng để hại người. 39 năm sau, những người Ả Rập, những người mang trong mình những thương tích năm nào đã quên mất thất bại cũ và trở lại một lần nữa. Lần này họ điều tới 2.560 chiến thuyền trong hạm đội biển đến vây thành. Hơn 2.000 chiến thuyền có thể nói là đủ để xây dựng cả một vương quốc trên biển. Và lần này, lửa hải dương lại được phát huy. Bạn đoán xem cuối cùng chỉ còn bao nhiêu tàu chiến Ả Rập có thể quay trở về? Kết quả là 2.560 chiến thuyền nhưng chỉ có 5 chiếc quay về. Trong 700 năm kể từ đó, lửa Hy Lạp đã lập nhiều kỳ công, đóng góp to lớn cho vương quốc Byzantine cổ đại được truyền thừa nghìn năm. Trong thời đại hỗn chiến bất tận và xã hội hỗn loạn tại các quốc gia Tây Âu, Byzantine là điểm sáng duy nhất ở châu Âu thời Trung Cổ. Đặc biệt là Constantinople là thành thị duy nhất kế thừa nền văn minh và văn hóa Hy Lạp cổ. Có vô số tác phẩm nghệ thuật và sách cổ trân quý từ đế chế Byzantine, các cuộn giấy tay và các bảo vật quý hiếm, đồ thổ cẩm và nhiều đồ bằng vàng và bạc từ khắp nơi trên thế giới. Thật đáng tiếc khi tại nhân gian, một vương quốc dù trường thọ bao lâu cũng không thể thoát khỏi vòng luân hồi sinh tử. Vào tháng 5 năm 1453, một nước khác từ thế giới Hồi giáo, nơi đã khiêu chiến và thua cuộc, lại đến thách thức Byzantine. Lần này, người Thổ Nhĩ Kỳ mang đến thành Constantinople những khẩu đại pháo với tầm bắn lên đến 500 mét. Bị pháo kích liên tục, ngọn lửa Hy Lạp cũng mất dần sức mạnh. Ngày 29 tháng 5, thành Constantinople bị chiếm, vị hoàng đế cuối cùng là Constantine VI tử trận, đế chế Byzantine bị tiêu diệt và công thức lửa Hy Lạp cũng từ đó mà chết theo. Vào đêm thành trì bị thất thủ, các quý tộc và học giả của Constantinople đã bỏ trốn và lưu vong ở các nước Tây Âu, đồng thời mang theo các tài liệu cổ quý giá, tái tạo các nền văn minh cổ đại đã mất ở Tây Âu dưới thời Plato và Aristotle, Alexander và Caesar. Người ta nói rằng chính những tài liệu này là tiền đề cho văn hóa nghệ thuật thời kỳ phục hưng, huy hoàng của châu Âu sau này.